Hi hi, nhìn kỹ một chút thì con bé này cũng thuộc hạng quốc sắc thiên hương đó chứ hỉ. Để ngươi đi theo tên phế vật Hoài Không này thì thật đáng tiếc vô cùng. Tóm cổ tiểu tiên vật ngửa ra, Vô Nhị liền buông những lời khiếm nhã, rồi y đưa mắt nhìn sang đám thuộc hạ đang như sói đói đứng ở phía sau. Các huynh đệ, xem ra các ngươi đang thèm nhỏ hết cả dãi ra rồi. Phải đó môn chủ, chi bằng môn chủ khai ân ban thưởng cô ta cho chúng tôi đánh chén đi. Hế hế, đúng là một chủ ý hay, vậy thì các ngươi đem nó đi đi. Thấy đám thủ hạ hào hứng, Vô Nhị liền đẩy Lạc Tiên ra cho bọn chúng. Hai tên thủ hạ vạm vỡ lập tức tóm lấy tiểu tiên mang cô ta đi ngay. Đa tạ môn chủ, hi hi, bọn ta nhất định sẽ dịu dàng và nhẹ nhàng với nàng. Vô Nhị, ngươi là đồ xúc sinh, mau thả cô ấy ra. Hoài Không hốt hoảng la lớn, nhưng với hiện trạng của anh ta lúc này thì nói được ai cơ chứ. Vô Nhị thấy Hoài Không hớt hải thì vừa cười vừa buông lời châm chọc. Ha ha, Lạc lão đầu ấy giao đứa con gái yêu cho ngươi, tin tưởng ngươi bao nhiêu thì ngươi lại phụ lòng ông ấy bấy nhiêu rồi. Bây giờ ngươi cũng chỉ có thể ở một chỗ mà gào mà thét, thật quá vô dụng. Ôi, tôi đợi không kịp nữa rồi, các huynh đệ, chúng ta giải quyết tại chỗ luôn đi cho nó. Hoài đại ca cứu muội với. Lạc Tiên như con cừu non rơi vào giữa bầy sói dữ, hòa cùng những tiếng nói dầm ô của đám thủ hạ là tiếng kêu cứu la hoàng thất thanh của tiểu tiên. Hoài Không bất lực chỉ còn biết buông lời van xin. Bạch Linh, niệm tình đồng môn của chúng ta van ngươi hãy cứu Lạc cô nương. Hừ, muốn cứu người thì ngươi hãy lấy bản lĩnh của mình ra mà cứu, van cầu nữ lưu nhà ngươi không thấy tự xấu hổ sao? Ôi đừng mà, những lời nói chua chát của Bạch Linh thốt ra hòa cùng tiếng kêu la của Lạc Tiên, tiếng quần áo bị xé toạc, rồi những tiếng cười như điên dại của đám thủ hạ Vô Nhị như những nhát dao sắc nhọn cứa từng nhát vào tim cật của Hoài Không. Từ lúc cha sinh mẹ đẻ đến giờ chưa khi nào anh ta phải trải qua cảm giác đau lòng tột cùng đến như vậy. Anh ta đau lòng vì mình quá sức vô dụng khi không thể bảo vệ được Lạc Tiên. Tâm can anh ta như bị vạn mũi tên đâm phá bấy nhầy, sự bi thống của anh ta đã đạt đến mức cực hạn mà anh ta có thể chịu đựng, đó là cực hạn của con người. Hai hàm răng Hoài Không cắn chặt đến rớm máu, cần cổ anh ta thì hàng loạt gân xanh nổi lên to như ngón tay. Bàn tay bị xiềng xích thì nắm chặt rung lên bần bật, một luồng sức mạnh không biết từ đâu mà có đang bùng lên dữ dội lan khắp toàn thân của Hoài Không. Sự đau lòng mà ngoại cảnh trước mặt mạng lại xung phá trái tim của anh ta cực dữ dội, làm huyết mạch toàn thân luân truyền cực gấp. Chợt Hoài Không trồm mình hét lớn bật lên khỏi mặt đất, có vẻ như tiềm lực sâu thẳm trong con người của anh ta đã bị kích đến bộc phát. Sao lại như thế này? Vô Nhị và Bạch Linh đứng cạnh nhìn thấy cảnh này cũng hốt hoảng há hốc kinh ngạc, hàng trăm chiếc ngân châm trên lưng của anh ta đồng loạt bị đẩy văng ra hết. Không thể nào, Hoài Không làm sao lại có thể đẩy hết ngân châm ra như vậy chứ? Cực đau, cực nộ, cực hận chính là động lực moi móc luồng sức mạnh không tên từ sâu thẳm con người của Hoài Không. Nó không còn chịu nằm yên để chủ nhân của nó chờ chết, nó đã được bộc phát ra ngoài. Chỉ thấy anh ta lúc này như một mãnh thú người đầy máu tươi đứng chỉnh hình ở giữa căn phòng giam. Ở chân núi tổng đà của Hắc Lư cuộc chiến cũng đã bắt đầu, Hoài Diệt ngứa sừng đã phát động tấn công Bộ Kinh Vân trước, Bộ Kinh Vân gương mặt trùng xuống anh ta cũng đã kích phát chiến ý lên đến đỉnh điểm rồi. Thấy Hoài không có biểu hiện lạ, Vô Nhị lập tức có ngay hành động, hắn ta thò tay lấy ám khí rồi vung tay phóng thẳng vào người Hoài Không. Không hay rồi, ta phải chế ngự thằng điên này ngay. Hàng loạt tiếng phầm phập vang lên, Hoài Không đã lãnh trọn hết số ám khí này, anh ta bị kình lực hất văng vào vách phòng giam. Thủ pháp của Vô Nhị không phải là tay mơ nên những ám khí này đều đã găm vào các huyệt đạo để phong tỏa khí môn của Hoài Không. Việc Hoài Không bất ngờ đứng dậy và hóa giải ngân châm trên lưng làm Vô Nhị chưa hết kinh hãi, hắn ta chỉ dám đứng từ xa để quan sát Hoài Không. Ô, tại sao chẳng còn phản ứng gì hết, không lẽ là đã chết rồi? Xem ra chẳng còn hơi thở, khi nãy chẳng lẽ chỉ là cú giãy cuối cùng. Quan sát hồi lâu Vô Nhị mới dám từ từ tiến tới khám nghiệm. Dù sao các khí môn cũng đã bị chế ngự không còn đáng ngại, mình cứ lên xem thử thế nào. Nhưng có lẽ đây là quyết định ngờ nghệch nhất của Vô Nhị, vì Hoài Không đang như cái xác không hồn lại đột nhiên mở trừng hai mắt nhìn chăm chăm vào hắn ta. Vô Nhị giật mình hoảng hồn há hốc thất kinh. Nhưng còn kinh ngạc hơn là Hoài Không như chẳng hề biết đau là gì, anh ta vung tay nhổ hết số ám khí ra rồi ném trả lại Vô Nhị. Vô Nhị bất ngờ không kịp tránh né bị số ám khí này găm lên chi chít trên cánh tay. Bấy nhiêu đau với đón này thì có thấm tháp gì chứ, ta sẽ không biết đau nữa đâu. Hoài Không lập tức như con thú dữ lao vào tay đấm chân đá vào mặt Vô Nhị. Thậm chí giết thêm một vài bằng hữu nữa ta cũng không cảm thấy có gì phải thương với sót. Bị trải qua vô số giày vò thống khổ, Hoài Không giờ đây vì những đau đớn cực độ mà sinh ra sức mạnh vô tình, tay của anh ta xuất nhanh như đại đao chém xả vào Vô Nhị, sức mạnh cường hoành bá đạo lập tức cánh tay của Vô Nhị đứt đoạn văng đi.
Bạch Linh đứng gần đó vội vàng vung tay đánh bật nó ra xa, nhưng hành động này của cô ta đã gây chú ý cho con thú dữ kia. Hoài Không hai mắt trợn ngược chuyển hướng tấn công sang cô ta ngay. Bạch Linh, nhà ngươi làm ta quá thất vọng, ta sẽ thay sư phụ thanh lý môn hộ. Một trao như búa bổ giáng mạnh xuống trước sự hốt hoảng tột độ của Bạch Linh. Lúc này ở Thủ Tâm Kiều, chiến trường do Hoài Diệt và Bộ Kinh Vân tạo ra cũng vô cùng thảm liệt, chỉ trong chớp mắt hai người đã qua lại hơn 2 chiêu làm trời đất rối tung nghiêng ngả, cây cối cát đá bị cuốn phăng bay lên mù mịt. Thứ có thể làm cho trời đất nghiêng ngửa đó chính là kình chiêu lâm môn mà Bộ Kinh Vân đang vận múa sử ra, kình lực như rời non lấp bể này là được tạo ra từ chiêu Ương Vấn Thiên Giáng. Chưởng như sấm sét giáng bổ nhanh tới như điện, Hoài Diệt tận lực né tránh nên đã kịp giữ lại một mạng. Chưởng thế đánh thẳng vào bề của Tiểu Đình làm nó lập tức vỡ nát, nếu Hoài Diệt không nhanh chân thì không biết hậu quả sẽ thế nào. Hoài Diệt vừa né được mãnh chiêu thì vội vã lôi người ra xa, liên tiếp tránh được 3 chưởng của Bộ Kinh Vân làm Hoài Diệt tự tin hẳn lên. Hê, 5 chiêu phải tiếp đã ra quá nửa, ta chỉ còn phải chọi lại 2 chiêu nữa thôi. Bộ bài vân chưởng này tuy biến hóa khôn lường nhưng có vẻ kém về uy lực. Nghe đồn đãi bộ trường pháp này là một trong tam tuyệt của hùng bá năm xưa Dương Uy Võ Lâm, nhưng xem ra cũng chỉ là hư danh. Bài vân trường chưa lợi hại bá đạo như trong tưởng tượng của mình, thật quá thất vọng. Hoài Diệt thấy Bộ Kinh Vân đã xuất 3 chiêu mà chẳng làm khó được mình, trong lòng không khỏi thất vọng xen lẫn coi thường. Bộ Kinh Vân, hãy tiếp Hỗn Nguyên Thất Sát của ta, nó không thua gì bài vân trường của ngươi đâu, ha ha. Vừa nói Hoài Diệt vừa từ trên ngọn cây lao xuống sử ra phá điện thế trong Hỗn Nguyên Thất Sát. Hoài Diệt chuyển thủ sang công là vì anh ta giờ đây đã rất có niềm tin và không còn e dè Bộ Kinh Vân nữa. Con trâu già dày dặn kinh nghiệm Bộ Kinh Vân này dù 3 chiêu đánh chật nhưng trên mặt không hề lộ vẻ nôn nóng, thần thái của anh ta cho thấy sự khác biệt của bá giả và tuổi trẻ hiếu động. Kình chiêu bá đạo lâm môn đến nơi nhưng Bộ Kinh Vân thân không thèm động, anh ta chỉ giơ một cánh tay lên múa chưởng phá giải thế công của Hoài Diệt. Hoài Diệt lòng đầy hưng phấn buông lời khích bác Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân, xem ra khả năng đánh bại ta trong 5 chiêu như ngươi nói là cực kỳ mong manh rồi đa, ta cho ngươi cơ hội dùng bá chưởng để phản công, hãy lấy nó ra mà đấu với ta đi cho máu. Lời nói sắc sược của Hoài Diệt làm Bộ Kinh Vân ngứa tai vô cùng, nhưng anh ta nào phải là kẻ cháo trở hai lời, huống hồ anh ta vẫn còn đó 2 chiêu chưa xuất. Ngươi đã bận nói quá nhiều rồi đấy. Bộ Kinh Vân nóng mặt liền dậm mạnh chân xuống đất, một luồng sức mạnh như sóng xô bờ hất văng Hoài Diệt ra xa. Sau pha đuổi ruồi này Bộ Kinh hai tay vận múa trước ngực, đó là tư thế của Ti Thiên Bài Vân. Hai chưởng đan chéo vào nhau rồi vạch ra một đường kình khí ảo ạt như đoạn thạch phân kim, kình khí rẽ đất hướng thẳng phi tới Hoài Diệt. Ô, chưởng thứ tư đã xuất rồi, thủ pháp này xem ra không phải là Ương Vấn Thiên Giáng mà là Ti Thiên Bài Vân. Sự nghi hại của Hoài Diệt với Bộ Kinh Vân đã nhỏ li ti như con kiến nên khi thấy chiêu này anh ta nôn nóng muốn được dùng bản lĩnh của mình đỡ lấy, nhanh như cắt Hoài Diệt liền chạy ngược sang đầu cầu bên kia. Bộ Kinh Vân, bổn thiếu gia quyết định tiếp lấy chiêu này của ngươi. To be continued.